Chào các bạn đã trở lại với kênh Thanh Cooking. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là gỏi rau mầm mình trộn với lại tàu hũ nha các bạn. Tàu hũ với lại kết hợp với tàu hũ ki tươi nè, cà chua nè. Một món ăn rất là đơn giản, lạ miệng và đầy đủ chất dinh dưỡng luôn các bạn. Thì rất là và các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì các bạn có thể vào bếp làm cùng mình nha. Đây, rau mầm thì nó rất là nhiều chất dinh dưỡng các bạn, kết hợp với lại tàu hũ nè thì nó hơi béo béo ha, vị nó thì nó hơi rau mầm của mình thì nó hơi cay cay các bạn, hơi chua chua, ăn cũng rất là ngon, ăn rồi đỡ ngán đó các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là rau mầm mình trộn gỏi nha. Trước tiên thì mình sẽ có đây là những cái miếng tàu hũ ki tươi nè, một miếng tàu hũ trắng nè. Đây là 200 g rau mầm đó các bạn, là tương đương với lại 2 cái hộp người ta bán ngoài chợ ha. Đây là 2 miếng tàu hũ ki, 2 miếng tàu hũ, 1 miếng tàu hũ trắng nè, 1 miếng tàu hũ trắng ha. Đây là 50 g tàu hũ ki tươi. Thì tiếp theo thì mình sẽ có đây là 50 g cà chua bi nha các bạn. Ở đây là một muỗng cà phê bột ngọt nè. Đó. Và đây là 3 muỗng nước mắm chai, Đây là nước cốt chanh đó các bạn. Mình sẽ sử dụng 2 trái chanh ha, mình chắc lấy nước cốt. Đây là 3 cái củ hành tím. Đây là muối, mình sẽ sử dụng một ít muối bọt nè. Mình sẽ sử dụng đường nha các bạn, mình sẽ sử dụng 3 muỗng canh đường. Rồi, đây là những nguyên liệu của mình đó các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ ra bếp thôi. Trước tiên thì chúng ta sẽ cắt những cái miếng tàu hũ của mình ra nha. Các bạn sẽ cắt nó ra làm tư ha. Đó, cắt nó ra chẻ ra làm tư như thế đó các bạn. Rồi, những cái miếng tàu hũ ki khô này, những cái miếng tàu hũ ki tươi này thì các bạn sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn nha. Thì các bạn cắt ra những như thế, hoặc là các bạn sẽ cắt nhỏ hơn cũng vẫn được nó. Mình cắt ra miếng nhỏ nhỏ khoảng chừng 3-4 phân vậy đó các bạn, hoặc là 5 phân thì các bạn cắt như thế nào thì tùy ý mỗi gia đình nha. Thì tiếp theo thì chúng ta sẽ ướp tàu hũ trắng nha, ướp những cái miếng tàu hũ trắng này đó các bạn. Thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng nước mắm chai ha, các bạn chỉ cần ướp sơ nó thôi. Thì chứ các bạn chế nước mắm vô mình ướp sơ nha, thì mình sẽ đem chiên liền nha. Với lại một ít bột ngọt các bạn chỉ để một xíu thôi để cho nó dịu cái phần nước mắm chay của mình xuống á, thì cái miếng tàu hũ của mình lúc đó thì nó sẽ ngon hơn ha. Các bạn cứ để nước mắm vô và để đậu hũ vô thì các bạn cứ chở lăn qua lăn lại cho những cái miếng tàu hũ của mình nó sẽ đều hết nha. Thì mình tiếp theo thì mình sẽ bắt lên một cái chảo nè, để mình cho vào đây một ít dầu. Các bạn đợi cái chảo của mình nóng thì các bạn cho vào đây một ít dầu ha, để mình để cho dầu nó nóng á, thì mình sẽ chiên đậu hũ nha các bạn. Đó, dầu của mình thì nó bắt đầu nó đã sôi rồi đó các bạn, mình sẽ cho tàu hũ vô đây. Đó, bây giờ tàu hũ của mình nó đã vàng rồi nè. Đó, thì các bạn cứ chiên cho nó vàng hết các mặt của tàu hũ của mình là được. Đó, vàng như thế đó các bạn. Những cái miếng tàu hũ ki tươi thì mình cũng sẽ cho nó vô mình chiên luôn.
Đó, các bạn cũng chiên cho nó vàng lên luôn các bạn. Chiên cho nó vàng từ từ, rồi các bạn cứ chở từ từ ha, thì mình cho nó đừng có bị dính lại với nhau các bạn. Tàu hũ ki tươi của mình nó rất là, các bạn chiên nó rất là dễ bị dính những cái miếng này với lại miếng kia nó thì nó với nhau. Rồi cái miếng tàu hũ của mình nó cũng đã vàng rồi đó các bạn, nó vàng như thế là được, thì các bạn cứ rấp nó ra ha. Các bạn để qua những cái miếng giấy thấm dầu á, hoặc là để qua những cái rổ cho nó gõ cái phần dầu bớt đi nha các bạn. Các bạn cứ rắp hết những miếng đó ra thì các bạn bắt đầu mình sẽ chiên cái phần tàu hũ ki tươi của mình. Thì các bạn cũng chiên cho nó vàng lên vậy luôn. Cái phần tàu hũ ki tươi á, hồi nãy mình đã ướp lại một ít muối rồi đó các bạn, nhưng mà mình quên giới thiệu cho các bạn xem. Rồi bây giờ thì các bạn cứ chiên vàng như thế là được. Thì bây giờ mình đã chiên xong cái phần tàu hũ ki tươi rồi đó các bạn. Thì những cái miếng tàu hũ trắng của mình thì mình cũng sẽ cắt ra nên cho nó nhỏ, những cái miếng vừa ăn luôn ha. Các bạn có thể cắt ra nhỏ như thế, cắt miếng tàu hũ trắng của mình ra nhỏ nhỏ, hoặc là các bạn có thể cắt nhện nó nhỏ nhưng mà nó dài vẫn được ha. Đó, như thế đấy. Các bạn cắt cho nó mỏng mỏng nghe các bạn, để một lát nữa mình trộn vô trong gỏi thì nó sẽ dễ bị thấm hơn ha. Như thế thì mình đã cắt xong. Bây giờ bắt đầu mình sẽ pha cái nước mắm rồi mình trộn gỏi nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ sử dụng nước mắm trước. Mình sử dụng vô đây là 3 muỗng nước mắm nha các bạn, 3 muỗng nước mắm chai ha. Rồi nếu mà các bạn sử dụng 3 muỗng nước mắm chai thì các bạn sẽ sử dụng 3 muỗng đường luôn nha. Nên mình sẽ sử dụng tỷ lệ 1:1 đó các bạn. 3 muỗng nước mắm thì mình sẽ sử dụng 3 muỗng đường. Nhưng mà mình sử dụng muỗng canh nha các bạn, muỗng ăn canh của mình á. Tới tiếp theo thì mình sẽ sử dụng nước cốt chanh nè. Mình cũng sẽ sử dụng 3 muỗng nước cốt chanh luôn các bạn. Rồi các bạn cứ quậy đều lên cho nó tan hết cái phần đường của mình ha. Đó, các bạn cứ quậy lên cho nó tan hết phần đường thì bắt đầu mình sẽ chuẩn bị một cái thau nè, để mình để cái phần cải mà rau mầm của mình lên đó các bạn. Vô. Bắt đầu mình sẽ trộn nó nha. Mình cho ra cái phần rau mầm vô thau. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cho cái phần cái nước mắm hồi nãy mình trộn đó các bạn, mình sẽ cho rưới cho nó vô đây hết luôn. Các bạn trộn trước, trộn sơ như thế. Các bạn cho hết cái phần chén nước mắm đó vô. Rồi các bạn trộn nó lên đặng cho nó thấm gia vị đều luôn nha các bạn. Rồi tiếp theo mình sẽ cho tàu hũ vô. Thì các bạn trộn sơ nó đi rồi tiếp trộn như thế đó các bạn, trộn cho nó thấm gia vị trước ha. Thì kế tiếp thì mình sẽ cắt những cái trái cà chua bi ra làm đôi nha các bạn. Đó. Các bạn cắt cho nó ra làm đôi như thế. Những trái bự thì các bạn cắt nó ra ha, còn những trái nhỏ hơn thì các bạn khỏi cắt. Rồi mình cắt cà chua bi ra các bạn, ăn cho nó dễ ha. Thì các bạn để nguyên trái thì mình gấp hơi bị khó, mà cà chua bi cái này thì nó rất là giàu chất dinh dưỡng các bạn, ăn nó có nhiều vitamin ha. Thì mình sẽ cắt xong thì mình sẽ trộn vô cái phần cái thau gỏi, cái thau cải mầm của mình luôn nha các bạn. Đó, thì các bạn cứ trộn nó lên đi, các bạn cứ nêm lại cho vừa gia vị của vừa khẩu vị của gia đình mình nha. Thì bắt đầu mình sẽ cho nó ra dĩa thôi các bạn. Thì như thế thì nó cơ bản thì nó cũng đã hoàn thành cái món gỏi rau mầm mình trộn với lại tàu hũ trắng, tàu hũ ki nha các bạn. Kết hợp với cà chua nè.
màu sắc thì cũng nó rất là bắt. Thì cuối cùng thì mình sẽ cho những cái miếng tàu hũ ki của mình lên, chiên của mình lên, để các bạn biết chi không, để cái phần tàu hũ của mình nó sẽ giòn hơn ha. Nếu mà các bạn trộn chung với cái thau gỏi luôn á thì tàu hũ ki của mình nó sẽ mềm ha, nó không có còn giòn nữa các bạn. Thì các bạn cứ làm như thế ha. Đó. Thì như thế thì cái món tàu hũ ki rau mầm gỏi, rau mầm trộn với tàu hũ của mình với lại thì đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha. Cái món này mình ăn rất là đỡ ngán luôn các bạn, trong 3 ngày những ngày Tết ha, những ngày Tết mình qua thì mình ăn những món này thì nó rất là đỡ ngán. Ăn thịt cá riết rồi nó ngán lắm các bạn.